Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Sakina như mọi ngày. Từ sáng sớm, cô đã có mặt ngoài khoảng sân nhỏ, lặng lẽ kiểm tra số lúa mì được phơi từ những hôm trước. Những hạt lúa mì đã khô dưới ánh nắng. Nhưng để có thể đem đi xay thành bột và sử dụng làm bánh mì, Sakina vẫn còn phải trải qua một công đoạn rất mất thời gian. Cô cúi xuống, cẩn thận nhặt từng viên đá nhỏ còn lẫn trong lúa mì. Nếu không quan sát thật kỹ, Sakina rất dễ bỏ sót. Vì vậy, cô không thể vội vàng. Từng nắm lúa mì được kiểm tra. Những hạt lép, phần bị hỏng và đá nhỏ đều được loại bỏ. Công việc diễn ra chậm chạp, nhưng Sakina vẫn kiên nhẫn làm từng chút một. Bởi với gia đình cô, số lúa mì này rất quý. Sau khi được làm sạch, chúng có thể được đem đi xay thành bột. Từ số bột ấy, Sakina có thể làm bánh mì cho các con trong nhiều ngày. Sau đó, Sakina chợt nhớ ra một chuyện, cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia. Code cũng đòi khởi kiện về vấn đề tranh chấp đất đai. Tôi cũng đã cãi nhau với cô ấy một trận. Tôi không biết có nên báo chuyện này cho luật sư hay không. Câu chuyện về mảnh đất tưởng như đã dần rõ ràng, giờ lại xuất hiện thêm một rắc rối mới. Code cũng muốn khởi kiện. Nhưng Sakina vẫn chưa biết mục đích thật sự của cô ấy là gì. Không biết Code muốn bảo vệ quyền lợi của mình, muốn gây thêm áp lực cho Karim, hay đang có một tính toán nào khác liên quan đến mảnh đất. Sakina nói tiếp, luật sư cũng đã gọi cho tôi. Cô ấy nói rằng thỏa thuận giữa Karim và người mua đã đổ vỡ. Tôi vẫn có thể yên tâm xây nhà. Tôi không quá lo vì vẫn còn 1 tháng nữa. Thông tin từ luật sư giúp Sakina nhẹ lòng hơn đôi chút. Thỏa thuận của Karim với người kia đã không còn tiếp tục. Ít nhất trong thời điểm hiện tại, Sakina vẫn còn cơ hội hoàn thành những việc cần thiết trên mảnh đất của mình. Trong 1 tháng ấy, cô còn phải giải quyết một số vấn đề và đối diện với những tranh chấp có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Sakina nói rằng mình không quá lo. Nhưng có lẽ sâu trong lòng, cô vẫn đang phải tính toán từng ngày. Nhiếp ảnh gia nghe xong liền khuyên Sakina. Trước tiên, cô phải nói chuyện với Code. Phải nắm rõ vấn đề. Tìm hiểu xem tại sao cô ấy lại làm như vậy và cô ấy đang có ý gì. Sau đó mới báo lại cho luật sư. Lời khuyên ấy khá hợp lý. Nếu chưa hiểu rõ ý định của Code, Sakina cũng khó có thể giải thích chính xác với luật sư. Một cuộc nói chuyện thẳng thắn có thể giúp cô biết được Code đang đứng về phía nào. Liệu cô ấy muốn chống lại Sakina, hay cũng đang bị Karim kéo vào một cuộc tranh chấp mà chính mình không thể kiểm soát? Có lẽ trước khi đưa mọi chuyện đến pháp luật, Sakina vẫn cần biết đầy đủ đầu đuôi. Bởi một khi đơn kiện được nộp, mâu thuẫn giữa những người trong gia đình có thể lại trở nên căng thẳng hơn. Nhưng sau câu chuyện về đất đai và luật sư, cô bỗng nhắc đến Zoya. Tôi lo cho Zoya quá. Con bé sắp đi học rồi. Zoya rất thích ăn mì Ý. Có lẽ trong lòng cô đang nghĩ rằng một ngày nào đó, khi con bé trở lại, cô sẽ chuẩn bị món ấy cho con. Đó chỉ là một món ăn bình thường. Nhưng với một người mẹ thường xuyên phải xa con, cô có thể không được ở bên con mỗi ngày, không thể tự tay chuẩn bị mọi bữa ăn cho con. Nhưng trong lòng Sakina, Zoya chưa bao giờ bị lãng quên. Căn nhà mới không chỉ dành cho riêng cô, mà là nơi Sakina mong một ngày Zoya, Rachel, Asam và Hakan đều có thể trở về. Một lúc sau, Hakan cũng thức dậy. Nghe thấy tiếng con trai, Sakina lập tức dừng công việc. Cô bước vào nhà, bế Hakan lên rồi đưa cậu bé ra ngoài sân. Hakan tò mò nhìn mọi thứ xung quanh. Sakina bế con đi về phía khu vườn. Những luống cây dưới nắng vẫn đang lớn lên từng ngày. Trong vườn có một vài cây con mà Sakina chưa biết rõ là cây gì. Lúc đầu, cô cứ nghĩ đó là cà chua. Nhưng khi cây lớn thêm một chút, Sakina mới nhận ra mình đã đoán sai. Chúng không phải là những cây cà chua như cô từng nghĩ. Sakina không phải một người làm vườn chuyên nghiệp. Cô chỉ trồng những hạt giống mình có, tưới nước mỗi ngày, chăm sóc từng gốc cây bằng kinh nghiệm giản dị của mình. Có những cây lớn lên đúng như cô mong đợi, cũng có những cây khiến cô bất ngờ. Nhưng chính điều đó lại làm khu vườn trở nên thú vị hơn.
Sau đó, Sakina bước đến những cây ớt. Cô cúi xuống hái từng quả đã đủ lớn. Những cây ớt trong vườn chưa thật sự cao. Cành cây vẫn còn khá nhỏ, nhưng chúng lại ra quả rất đều. Từng quả ớt xanh xuất hiện giữa những tán lá, giống như một phần thưởng nhỏ dành cho những ngày Sakina kiên trì tưới nước và chăm sóc. Và ít nhất, khu vườn vẫn mang lại thức ăn cho gia đình. Mang lại cho Sakina cảm giác rằng những gì cô chăm sóc vẫn đang từng ngày sinh trưởng. Chỉ cần có đất, nước và một bàn tay kiên nhẫn chăm sóc, chúng sẽ cố gắng đâm chồi và kết trái. Có lẽ Sakina cũng giống như những cây ớt nhỏ trong khu vườn ấy. Cuộc sống của cô chưa bao giờ thật sự ổn định. Nhưng Sakina vẫn không dừng lại. Bởi cuộc sống của Sakina không thể chờ đến khi tất cả khó khăn biến mất mới tiếp tục. Cô phải sống ngay giữa những rắc rối ấy. Phải vừa tìm cách bảo vệ mảnh đất, vừa chăm lo cho các con, và vừa giữ lấy những điều bình dị nhất trong căn nhà nhỏ. Hôm nay, Sakina vẫn chưa biết Code thật sự muốn gì. Cô cũng chưa biết cuộc tranh chấp đất đai rồi sẽ đi đến đâu. Nhưng ít nhất, lời của luật sư đã giúp cô có thêm một chút hy vọng. Một lúc sau, Sakina cũng đã chuẩn bị xong bữa trưa. Sau một buổi sáng bận rộn, cuối cùng cô cũng có thể ngồi xuống nghỉ ngơi đôi chút. Bữa ăn hôm nay vẫn rất giản dị. Nhưng với Sakina, chỉ cần có một bữa ăn lấp đầy chiếc bụng, như vậy đã là điều đáng quý. Sakina cùng nhiếp ảnh gia ăn trưa. Trong lúc dùng bữa, cô quay sang hỏi: anh muốn ăn kèm bánh mì thì lấy bánh mì trong tủ lạnh đi. Nhiếp ảnh gia chỉ nhẹ nhàng đáp: tôi không muốn ăn. Sau khi ăn trưa xong, Sakina không nằm xuống nghỉ. Cô lại bước ra ngoài sân, cầm rìu và bắt đầu chặt củi. Những thanh củi được cô đặt ngay ngắn trên nền đất. Sau đó, Sakina dùng sức bổ từng khúc thành những phần nhỏ hơn. Củi cần được chuẩn bị sẵn để nhóm bếp. Dù trong nhà có điện, cuộc sống của Sakina vẫn luôn cần đến bếp củi. Bởi điện ở khu vực này không ổn định. Có những ngày đang dùng thì bất ngờ bị cúp. Không có điện, bếp và nhiều thiết bị trong nhà cũng không thể hoạt động. Vừa chặt củi, Sakina vừa quay sang nói với nhiếp ảnh gia: mấy ngày nay trời nóng quá. Điện liên tục bị cúp. Mãi đến trưa mới có điện trở lại. Trời nóng thế này, ở nhà không có điều hòa thật sự rất khó chịu. Quả thật, thời tiết lúc này vô cùng khắc nghiệt. Nắng chiếu xuống mái nhà từ sáng sớm. Những bức tường nhỏ giữ lại hơi nóng, khiến căn phòng bên trong càng trở nên ngột ngạt. Nếu có điện, ít nhất Sakina còn có thể dùng quạt hoặc điều hòa để giúp Hakan dễ chịu hơn. Nhưng khi điện bị cúp, căn nhà chẳng khác nào một chiếc hộp kín. Không khí nóng bao phủ khắp nơi. Người lớn còn cảm thấy mệt mỏi, huống chi Hakan chỉ là một đứa trẻ còn quá nhỏ. Cậu bé chưa biết nói khi mình khát nước. Cũng không thể nói rằng cơ thể đang khó chịu vì nóng. Mỗi khi mất điện, Sakina chỉ có thể bế con ra ngoài sân, tìm một nơi có gió hoặc liên tục quạt cho con. Nhiếp ảnh gia nghe vậy liền nói: hầu như khu vực này, nhiều nơi cũng bị mất điện như vậy. Có lẽ mạng lưới điện đang bị quá tải. Những ngày nóng nhất cũng chính là lúc người dân sử dụng nhiều điện nhất. Điều hòa, quạt máy và những thiết bị làm mát đều hoạt động liên tục. Có thể vì vậy mà mạng lưới điện không chịu nổi. Nhưng hiểu được nguyên nhân cũng không thể khiến cuộc sống của Sakina dễ chịu hơn. Bởi dù điện bị cúp vì lý do gì, cô và Hakan vẫn phải chịu đựng cái nóng ấy từng giờ. Sakina tiếp tục nói: có khán giả nói Hakan thích được nhiếp ảnh gia bế hơn. Nhưng ngoài anh ra, còn ai ở bên giúp tôi nữa? Tôi cũng chẳng còn cách nào. Câu nói ấy nghe có vẻ bình thường. Nhưng phía sau đó lại là nỗi cô đơn của một người mẹ phải tự mình xoay sở quá nhiều việc. Vì vậy, phần lớn thời gian Sakina chỉ có thể tự mình làm tất cả. Cô nói tiếp: những ngày mất điện, cuộc sống thật sự quá khổ sở. Tôi vừa mua được một cây chổi tốt lắm. Cây chổi này đẹp và dày hơn những cây còn lại. Cây chổi nhỏ cũng tương tự như vậy. Sau đó, Sakina bước ra kiểm tra khu vườn. Những luống cây vẫn xanh dưới ánh nắng. Nhưng khi quan sát kỹ, có thể thấy một số cây đang xuất hiện dấu hiệu không bình thường. Nhiếp ảnh gia nhìn những cây bí một lúc rồi hỏi: bí có sâu phải không? Sakina trả lời: đúng vậy, thuốc diệt sâu không có tác dụng lắm. Tôi phải cắt bỏ những cây bí này. Nếu không phá bỏ bí đi, ớt và dưa chuột cũng sẽ bị lây bệnh. Sakina nhặt một quả lên rồi nói:
tất cả quả bí đều đã rụng xuống rồi. Những quả bí này không dùng được nữa. Tôi nghĩ dưa chuột cũng sẽ bị ảnh hưởng. Tôi phải phá bỏ bí càng sớm càng tốt. Nhìn đi, dưa chuột cũng sắp bị lây rồi. Đối với Sakina, quyết định phá bỏ những cây bí không hề dễ dàng. Đôi khi, để bảo vệ cả khu vườn, người ta buộc phải hy sinh một vài cây đã không còn khả năng cứu chữa. Có lẽ cuộc sống cũng giống như vậy. Có những điều Sakina đã bỏ rất nhiều công sức vun trồng, nhưng nếu nó tiếp tục gây tổn hại đến những thứ còn lại, cô vẫn phải đau lòng buông bỏ. Đúng lúc ấy, Hakan bỗng nhiên nhõng nhẽo rồi bật khóc. Tiếng khóc của cậu bé vang lên giữa khoảng sân nóng bức. Sakina lập tức bỏ phần việc đang làm, bước nhanh đến bế con trai lên. Cô ôm Hakan vào lòng, dỗ dành con hết lần này đến lần khác. Nhưng Hakan vẫn chưa chịu nín. Có thể cậu bé đang nóng, có thể đang buồn ngủ, hoặc chỉ đơn giản là muốn được mẹ bế. Sakina kiên nhẫn nói chuyện với con bằng giọng dịu dàng. Phải mất một lúc khá lâu, Hakan mới dần bình tĩnh. Khi Hakan đã nín, Sakina mới có thể quay lại nhìn khu vườn. Cô nói với nhiếp ảnh gia, năm ngoái, tôi bón phân động vật cho cây nên cây bị sâu bệnh. Năm nay không bón phân, cây vẫn bị sâu. Nếu không nhổ bỏ chúng, cả khu vườn sẽ bị ảnh hưởng. Tôi đã phun thuốc trừ sâu hơn 3 lần rồi, nhưng chẳng có tác dụng gì cả. Sakina nói thêm, hôm nay là ngày nghỉ. Ngày mai, tôi lại phải đi làm việc. Sau đó, Sakina nhìn sang số lúa mì đang được phơi rồi nói, chim sẻ thường bay đến ăn lúa mì. Những hạt lúa mì được trải ngoài sân rất dễ thu hút chim. Chỉ cần Sakina rời mắt một lúc, đàn chim sẻ có thể bay xuống mổ từng hạt. Một lúc sau, nhiếp ảnh gia nhắc lại chuyện của Code. Anh hỏi Sakina đã nói chuyện được với cô ấy hay chưa. Sakina lắc đầu rồi nói, tôi đã gọi cho Code nhiều lần, nhưng điện thoại cô ấy lúc thì tắt máy, lúc lại không thể liên lạc được. Tôi không biết cô ấy đang gặp vấn đề gì, hay cô ấy không muốn bắt máy tôi. Sakina vẫn chưa biết lý do Code muốn khởi kiện về vấn đề đất đai. Cô muốn nói chuyện trực tiếp để hiểu rõ ý định của người phụ nữ ấy. Nhưng càng gọi, cô càng không nhận được câu trả lời. Có thể Code đang bận, nhưng cũng không loại trừ khả năng cô ấy đang cố tình tránh mặt Sakina. Sự im lặng ấy khiến mọi chuyện trở nên khó đoán hơn. Khi không biết người kia muốn gì, Sakina cũng không thể chuẩn bị cách đối phó. Cô chỉ có thể chờ đợi. Rồi nhiếp ảnh gia hỏi Sakina định làm gì với số lúa mì đang phơi. Cô trả lời, một nửa số lúa mì đã được tôi xay thành bột, nửa còn lại được cất dành cho mùa đông. Đó là cách Sakina chuẩn bị cho những ngày sắp tới. Khi mùa đông đến, thời tiết lạnh, làm món bánh nướng ăn thì thật tuyệt vời. Cô nói thêm, tôi phải sang nhà hàng xóm mượn một con gà trống về nuôi cùng đàn gà. Sau đó, nhiếp ảnh gia hỏi Karim đã có động thái gì mới chưa. Sakina suy nghĩ một lúc rồi nói, chuyện hôn nhân của Karim và Code đã đổ vỡ. Hơn nữa, anh ta vẫn chưa trả đủ sính lễ cho tôi. Vì vậy, tôi cũng chưa định rời khỏi căn nhà này. Tôi sẽ chờ và làm theo những gì luật sư tư vấn. Có lẽ tình hình hiện tại đang thay đổi theo hướng có lợi hơn cho Sakina. Những thỏa thuận của Karim cũng đang gặp vấn đề. Và quan trọng hơn, hắn vẫn chưa hoàn thành trách nhiệm về khoản sính lễ còn thiếu đối với Sakina. Vì vậy, cô không muốn vội vàng rời đi. Nếu bỏ căn nhà lúc này, có thể Sakina sẽ tự làm mất đi một phần quyền lợi mà mình đang có. Cô đã quyết định nghe theo luật sư, không để những lời đe dọa của Karim khiến mình bỏ đi một cách vội vàng như trước. Bây giờ, Sakina chỉ có thể đến đâu tính đến đó. Cô không có nhiều tiền, không có một kế hoạch hoàn hảo cho nhiều tháng hay nhiều năm sau. Mỗi ngày của Sakina đều có quá nhiều điều có thể thay đổi. Vì vậy, Sakina chưa thể tính toán quá xa. Cô chỉ biết giải quyết từng việc đang ở trước mắt. Cuộc sống của Sakina chưa bao giờ cho cô một con đường bằng phẳng. Nhưng dù chỉ còn một tia hy vọng rất nhỏ, cô vẫn sẽ cố gắng nắm lấy. Bởi cô biết phía sau mình còn có Hakan, Zoya, Rachel và Asam. Những đứa trẻ ấy vẫn cần một người mẹ biết đứng dậy sau mỗi lần mệt mỏi. Và cần một nơi có thể gọi là bình yên. Sakina có thể chưa biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì. Nhưng có một điều cô luôn biết rất rõ. Dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, dù những gì cô trồng xuống có lúc không thể kết trái, cô vẫn sẽ tiếp tục gieo lại từ đầu. Bởi chỉ cần còn hy vọng,
Sakina sẽ không bao giờ cho phép mình bỏ cuộc.